Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, lễ hội Hải Thần Duyên đã diễn ra dưới sự góp mặt của rất nhiều gương mặt nam nhân quen thuộc. Về phía các mỹ nữ tham gia, có thể thấy tất cả bọn họ đều mặc trang phục giống nhau và che kín mặt. Tất cả mọi người phải trải qua nhiều lần khảo nghiệm, thể hiện ra được năng lực cá nhân mới có cơ hội đi đến vòng cuối và đứng trước mặt người mình thích để tỏ tình. Ải thứ nhất tên là Tinh Tinh Tương Tích, các tiên nữ sẽ sắp thành một hàng cách phái đoàn nhà trai 100m. Trận này, các nam tử phải đồng tâm hiệp lực, từng người ra tay đứng trên lá sen, sau đó dùng bản lĩnh của mình công kích giảm mỹ nhân, mục tiêu là lật khăn trùm đầu của các nàng lên. Người nào lật khăn trùm nhiều nhất cũng có nghĩa là bản lĩnh cao nhất, từ đó dễ được người ta để ý hơn. Nhóm nữ ở ải này không thể hỗ trợ nhau, cũng không thể phản công, chỉ phòng ngự, nhưng nếu ai rớt xuống nước sẽ tính là bị loại. Có thể thấy cừu non thì ít mà sói thì nhiều, trọng tài vừa hôi lên thì đám nam nhân đã lập tức hành động, chọn cho mình một chỗ đứng. Vì đệ tử nội viện rất nhiều người lợi hại nên Hoắc Vũ Hạo và Hoa Thái Đầu miễn cưỡng xếp ở vị trí cuối hàng đầu tiên. Còn Từ Tam Thạch, hắn di chuyển có vẻ bình thản, nhưng ngay khi có vị nào nhanh chân đi trước thì hắn lại dùng huyền minh trì hoán để đổi vị trí với người ta. Điều này làm đối phương tức mà không thể làm gì. Vì chiếm được vị trí tốt nên Từ Tam Thạch đã được thi đầu tiên. Hắn nhờ Hoắc Vũ Hạo sử dụng tinh thần tham chắc để xác định vị trí của Giang Nam Nam, sau đó thành công vén được khăn che mặt của nàng. Tiếp theo đã xuất hiện 5-6 nam nhân bị loại vì lớp phòng ngự của các cô gái quá mạnh, khiến những người này bị rơi xuống nước. Đến lượt Hoắc Vũ Hạo, hắn không hề vội vã. Sau khi sử dụng vũ hồn băng cực hạn thì hắn cước bộ đi trên mặt nước. Điều này làm những cô gái cảm thấy rất hứng thú, bởi vì không có mục tiêu cụ thể nên Hoắc Vũ Hạo đi đến trước mặt các cô gái, sau đó gọi Tuyết Đế hồn linh ra. Sự đáng yêu của cô bé ngay lập tức làm các cô nương ở đây tan chảy mà buông bỏ lớp phòng ngự của mình. Từ đó, Tuyết Nữ dễ dàng lật được khăn che mặt của 5 người. Kế đến là Hoa Thái Đầu, hắn mang hồn đạo pháo ra nhắm thẳng đến phía 17 cô gái, rồi dọa sẽ phát động. Ngay khi bọn họ phóng thích ra vũ hồn và hồn hoàn để phòng ngự thì hắn đã xác định được vị trí của Tiêu Tiêu. Cách làm của Thái Đầu lúc này cũng khiến cho các vị trưởng lão không khỏi cảm thán rằng nhất định là do Từ Tam Thạch dạy hư hắn. Mặc dù Tam Thạch có giải thích là 2 năm nay rõ ràng hắn ở cùng Hoắc Vũ Hạo nhưng không ai tin. Khoảnh khắc này đây, Hoắc Vũ Hạo cũng nhận ra tổ hợp hồn hoàn của một cô gái giống Vương Đông y đúc. Hắn đoán rằng đây chính là Vương Thu Nhi, chị em song sinh với Vương Đông. Rốt cuộc, vòng 1 kết thúc, Hoắc Vũ Hạo và Hoa Thái Đầu lấy được 8 khăn che mặt, tương đương với 1/3 số nữ nhân ở đây. Kết thúc vòng 1, vẫn còn 3 cô gái chưa lộ diện. Sau vòng 2 có tên Nhất Kiến Khuynh Tâm, mỗi nam nhân xuất hiện sẽ được các nữ nhân bật đèn tín hiệu, chỉ cần có đèn là sẽ được vào vòng trong. Không ngờ rằng Hoắc Vũ Hạo nhận được 16 cô gái ra tín hiệu, chứng tỏ mị lực của Tuyết Nữ không hề tầm thường. Hoa Thái Đầu được 2 bóng đèn của Nam Nam và Tiêu Tiêu bật công tắc. Đến lượt Từ Tam Thạch, lúc đầu Tiêu Tiêu và Nam Nam đều bật đèn cho hắn, nhưng mồm tên này đi hơi xa, chưa gì đã cao hứng nên Giang Nam Nam đã lạnh lùng tắt đèn. May mắn là Tiêu Tiêu cho một cơ hội, nếu không e rằng đã bị loại luôn rồi. Ải thứ 3 được bối bối giới thiệu là Tiếng Sét Ái Tình. Thí sinh nam có 1 phút giới thiệu về bản thân để các mỹ nhân có thể đưa ra quyết định của mình. Khi Hoa Thái Đầu xuất hiện giới thiệu qua về bản thân thì hắn cũng nói rõ mục đích mình đến đây chỉ vì bộc lộ tình cảm với một người duy nhất, đó là Tiêu Tiêu. Không ngờ rằng sự chân thật của anh chàng đã được Tiêu Tiêu chấp nhận và quyết định sẽ ở bên hắn. Vậy là Thái Đầu mới vòng 3 đã có thể rước nàng về dinh. Đến lượt Hoắc Vũ Hạo, hắn giới thiệu mình 17 tuổi, khống chế, cường công song hệ chiến hồn vương kiêm hồn đạo sư lục cấp. Thành tích đáng nể này khiến rất nhiều cô gái để bắt tới. Cuối cùng là Từ Tam Thạch, hắn vẫn còn buồn vì ban nãy bị Giang Nam Nam tắt đèn, nhưng đến hiện tại thì anh chàng không dùng chiến lược mặt dày nữa mà nói ra những lời chân thật nhất đối với Nam Nam. Khoảnh khắc 2 hàng lệ nóng trên mắt chảy ra, mỹ nhân nội viện vì thế mà cũng đã động lòng và cho hắn một cơ hội. Ngay khi tỏ tình xong, không thấy cô nàng phản hồi thì hắn quyết định thả người xuống nước để bị loại. Không ngờ rằng chính lúc ấy Nam Nam lại gọi tên và đồng ý khiến hắn vô cùng vui sướng. Cuối cùng là Hoắc Vũ Hạo phải đến vòng kết thúc, khi hắn đứng trước mặt cô gái hắn nghĩ là Vương Thu Nhi thì bản thân mới nhận ra đối phương chính là Vương Đông. Hắn xin lỗi Vương Đông Nhi và không khỏi tự trách thời gian qua bản thân quả thật không tinh ý. Giờ đây biết Vương Đông chính là con gái hắn lại cảm thấy có chút nhẹ lòng vì hình ảnh Quang Chi Nghê Thường thật sự đã khắc sâu vào trong tim hắn. Như vậy, 3 cặp đôi đã thành toàn trong lễ hội xe duyên. Các bạn thích cặp nào nhất? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.